Trang thơ của cán bộ, hội viên. Kính thưa quý vị và các bạn, những cánh chim én từ phương Bắc đã quay về và ta lại được đắm mình trong mùa xuân với bao khát khao, ước mơ. Mùa xuân, mùa của trăm hoa đua nở, mùa của lộc biếc trời xanh. Trong vòng luân chuyển của vũ trụ, bóng dáng của mùa xuân thấp thoáng bên thềm nhà. Khi mùa xuân đã tràn về khắp nẻo, khi hoa lá phô sắc màu rực rỡ, khi không gian tràn ngập hơi thở nồng nàn của mùa xuân. Đâu đó vang lên những giai điệu của mùa xuân thì trong mỗi chúng ta đều dấy lên những cung bậc cảm xúc khác nhau. Mùa xuân đem đến cho mỗi chúng ta một sức sống mới, những niềm vui đoàn tụ là khởi đầu của những khát khao, hy vọng và cả những ước mơ được chiến thắng và thay đổi số phận. Trong chuyên mục trang thơ kỳ này, xin mời quý vị và các bạn đến với những cung bậc cảm xúc của các tác giả khi xuân về. Mời quý vị và các bạn đến với hai bài thơ của tác giả Vũ Tý, Hội Người Mù, quận Cầu Giấy. Cảm xúc. Năm qua kỷ niệm tuổi 50, lâng lâng hoan hỉ rạng rỡ cười, chặng đường quyết thắng đầy oanh liệt, hạnh phúc người mù đã thắm tươi. Đón nhận quà Tết của hội trao, mừng vui sung sướng đến nghẹn ngào, năm mới đồng tâm, đồng ý chí, đẩy mạnh thi đua, khí thế cao. Xuân này nhớ xuân xưa. Ôi nhớ lắm ngày xưa bên bếp lửa, vẫn bập bùng nồi bánh nấu dở dang. Mấy anh em ngồi ríu rít rộn ràng, canh nổi bánh, chờ năm sang vui vẻ. Vọng tiếng pháo đì đùng vang lẻ tẻ, nghe chổi lộc, cửa tách vỏ trong mưa. Lòng nôn nao chờ cúng lễ giao thừa, nổi bánh nấu đang sục sôi như réo. Giao thừa đến, mừng được ăn bánh kẹo, nghe đì đoành, rộn tiếng pháo khắp làng. Người tủa ra những bộ cánh xanh sang, cùng vui đón một mùa xuân an lạc. Mấy mươi năm vẫn nhớ mùa xuân trước, vui hơn nhiều khi còn tuổi ấu thơ. Những xuân sau không còn vui bao giờ, vì đã vắng ngày tuổi thơ vui vẻ. Giờ ước muốn tìm lại thời tuổi trẻ, phút giao mùa cùng bay nhảy hát ca. Vắng đi đùng, chỉ còn ngắm pháo hoa, giữa thành phố còn mấy ai nấu bánh. Xuân đã đến, ôn chuyện xưa nhớ cảnh, xuân bây giờ không giống những xuân xưa. Ngồi suy tư, nhớ xuân ấy sao vừa, lòng mang mác, ôm ấp hoài kỷ niệm. Tiếp theo, mời quý vị và các bạn đến với hai bài thơ của tác giả Đàm Quyết Tiến, Hội Người Mù, huyện Phúc Thọ. Chợ hoa ngày Tết. Xuân sang gõ cửa mọi nhà, hoa đào đỏ thắm mặn mà môi em. Chợ hoa người bán kẻ xem, chen chân chốn ấy, lòng thêm bồn chồn. Hàng hoa cô bán hút hồn, ước chi có gánh tiền dồn mua hoa. Để được gần mãi người ta, nhụy hoa thưởng thức, giết ra nhớ thầm. Thánh thót như tiếng xương cầm, véo von em hát, bồng trầm mê say. Nốt nhạc tình tứ đêm nay, nụ hoa đang nở, hương bay ngạt ngào. Cô hàng hoa. Ai mua tôi bán hoa cho, mùa xuân đang đến đắn đo làm gì. Hoa tươi đang độ xuân thì, nụ hồng vội nở, chỉ vì xuân sang. Lâng lâng ngắm chậu mai vàng, mua đi em bán mở hàng chợ phiên. Nhà thơ đâu sẵn ví tiền, trái tim làm vốn gửi liền được không. Cô hàng hai má ửng hồng, chê mà không nhận nụ hồng nhạt phai. Ngượng ngùng đổ tại sớm mai, thôi thì em bán lai sai làm gì.
mời quý vị và các bạn tiếp tục đến với bài thơ của tác giả Nguyễn Trọng Bình, Hội Người Mù, huyện Thạch Thất. Đón xuân Canh Tí. Đông tàn nắng ngập trời quê, mùa xuân Canh Tí lại về bên ta. Xuân về đất nước nở hoa, gió hiu nắng mới, chim ca rộn ràng. Công trường tiếng búa xốn sang, máy gieo đồng ruộng, phố làng đông vui. Khí xuân rạng rỡ mặt người, chen vai lễ hội nói cười xôn xao. Nơi nơi đỏ sắc mai đào, pháo hoa rực rỡ, vẫy chào xuân sang. Nhà nhà rộn khúc ca vang, đón xuân phúc lộc, mở trang lịch hồng. Nước vui muôn triệu tấm lòng, nghe xa tiếng bác núi sông vọng về. Nhắc ta thông chữ giỏi nghề, thi đua sống đẹp mọi bề thanh cao. Hội ta rất đỗi tự hào, chung tay siết chặt bước vào mùa vui. Xuân niên Canh Tí tuyệt vời, đưa ta tiến mạnh sáng ngời tương lai. Tiếp theo, mời quý vị và các bạn đến với bài thơ của tác giả Nguyễn Tiến Công, Hội Người Mù, quận Cầu Giấy. Mừng xuân Canh Tí. Đông tàn xuân lại thắm tươi, bút hoa trân trọng viết lời mừng xuân. Chúc già vui khỏe bình yên, chúc trẻ đoàn kết giữ nguyên nước nhà. Chúc người bệnh tật mau qua, chúc người biệt xứ về nhà chung vui. Chúc người chiến sĩ mọi nơi giữ gìn tổ quốc muôn đời tự do. Cầu trời mưa thuận gió hòa, non sông nước Việt nở hoa bốn mùa. Tiếp theo, mời quý vị và các bạn đến với hai bài thơ xuân của tác giả Đỗ Văn Tài, Hội Người Mù, quận Cầu Giấy. Xuân Canh Tí. Líu lo chim hót vang vang, thì ra xuân đã xốn sang đến rồi. Nao nao lòng những bồi hồi, hoa cười én lượn dợp trời đón xuân. Thơ xuân xin có mấy vần, chúc nhau ly rượu mừng xuân muôn nhà. Xuân hội nhập. Có xuân nào khác xuân nào, mà sao tâm tưởng nao nao ngóng chờ. Xuân ơi, đến từ bao giờ, làm cho cánh én ngẩn ngơ trên đồng. Hoa mai, hoa huệ, hoa hồng, nụ đào trúng chím, bướm hồng nhờn nhơ. Biết rằng năm đợi tháng chờ, xuân đi, xuân đến, bây giờ là đây. Rượu đào nâng chén trao tay, mừng xuân hội nhập, xuân này vui hơn. Và cuối cùng là bài thơ xuân của tác giả Nguyễn Phú Hiền, Hội Người Mù, quận Long Biên. Chúc mừng. Canh Tí xuân nay đón chuột vàng, nhà nhà hạnh phúc tiếng cười vang. Quất đào nảy nộc hoa đâm trái, ngào ngạt hương thơm bước rộn ràng.